Các bạn có hội viên có bị mình chia sẻ quan điểm về kinh tế thời kỳ của Nhật, Hàn Đại rồi Việt Nam có thể học hỏi hay tránh sai lầm gì từ họ. So với nhiều học giả, mình cũng cho rằng điều đó có một phần không nhỏ vì văn hóa Đông Á rất coi trọng tính thực dụng so với các văn minh khác. Hồi giáo khó chấp nhận, chủ nhà thế tụ Ấn Độ giáo thì thiếu ý thức lấy thành tựu công tác để chứng minh giá trị tồn tại của bản thân. Còn người Đông Á thì có tổng lực rất lớn để làm việc kiếm sống, thúc đẩy đất nước phát triển nhanh chóng. Phép màu kinh tế của Trung Quốc cũng có một phần không nhỏ là nhờ yếu tố này. Tuy nhiên họ đều mừng ngoại lệ rất nhiều, như Hàn Đại gặp thời cơ chiến tranh lạnh vào những năm 50 đến 80. Khi Mỹ muốn bao vây thế lực cộng sản cho nên đầu tư mạnh vào khu vực Thái Bình Dương, từ đó họ kịp thời nâng cấp công nghiệp. Trong khi đó, Thái Lan và Philippines lại lãng phí thời cơ này. Trung Quốc thì gặp thời cơ toàn cầu hóa từ những năm 90 khi Mỹ ủng hộ đa dạng hóa chuỗi cung ứng dựa theo lợi thế so sánh. Đáng tiếc là vì thể chế Trung Quốc khó tạo niềm tin cho kinh tế tư nhân lại quá nhanh bộc lộ thâm vọng thách thức phương Tây, chưa hoàn thành nâng cấp công nghiệp vẫn phải dựa vào ưu thế nhân công giá rẻ. Việt Nam cũng kế thừa văn hóa Đông Á cũng rất coi trọng thực dụng. Có thể nói người Việt là người dân chịu khó nhất Đông Nam Á. Hiện nay Việt Nam cũng gặp thời cơ khi nhiều nhà đầu tư nước ngoài muốn chuyển chuỗi cung ứng từ Trung Quốc sang Đông Nam Á, cho nên có tiềm năng phát triển rất tốt. Nhưng có một vấn đề là Việt Nam thiếu một tầng lớp trí thức mạnh mẽ như Nhật, Hàn, Đại, Trung. Mặc dù người dân rất chịu khó nhưng thiếu đội ngũ chuyên gia đủ đông và đủ trình độ để nâng cao chất lượng công nghiệp và phát triển công nghệ cao ở quy mô lớn. Vì vậy, theo ý kiến cá nhân mình, Việt Nam cùng thiếu nội lực, cho nên phải mừng ngoại lực nhiều hơn, tức là tăng cường chuyển giao công nghệ và học hỏi mô phỏng thói quen làm việc của các nước phát triển. Dù sao thì cả Nhật, Hàn, Đại, Trung đều có một sai lầm mà Việt Nam chắc chắn phải cân nhắc, đó là tốc độ đô thị hóa nhanh ngăn với tốc độ giảm sinh. Kênh Spyroom từng có một video nói rằng bây giờ là cơ hội cuối cùng để Việt Nam vững mình, vì thế hệ sinh ra trong thời kỳ bùng nổ dân số sắp đến tuổi nghỉ hưu. Giai đoạn Việt Nam phát triển nhanh nhờ lợi thế dân số vàng sắp kết thúc. Không có quốc gia nào có thể hóa độ khi dân số đã giảm. Hội viên góp ý với mình cũng nêu ra hiện tượng hoài cổ ở Nhật. Các playlist nhạc Nhật Bản trên YouTube chủ yếu là những bài từ thập niên 80 đến 90 như Plastic Love, chứ không phải các bài mới. Đó là một quan sát rất sắc sảo. Năm ngoái có một bộ phim truyền hình Nhật gây hiện tượng tên là Thế thì anh tự làm đi, nhưng vợ chính được coi là một người đàn ông tầm chất thầy Sova, cho rằng đàn ông chỉ cần chăm chỉ kiếm tiền, cùng phụ nữ thì nhất định phải rồi nấu ăn. Ngày nay lẽ ra sẽ bị xem là gia trưởng lạc hậu, nhưng bộ phim lại cố ý miêu tả nhân vật này rất đáng yêu vì sự chân thành và khán giả cũng yêu thích nhân vật đó. Điều này cho thấy hiện nay trong xã hội Nhật tồn tại một tâm lý hoài niệm về thời kỳ quá khứ nhiều công, dân số trẻ, chưa đô thị hóa hoàn toàn và có nếp sống giản dị. Ngoài ra, những năm gần đây, nhiều trò chơi điện tử Nhật Bản là bản làm lại của các trò chơi cũ, đặc biệt là Dragon Quest. Cá nhân mình cho rằng thời kỳ Nhật Bản còn trẻ và sinh nhiều công, có một tinh thần hăng hái tích cực, cho nên các sáng tác đều tràn đầy khí chất thanh xuân. Ngay cả Plastic Love nói về một cô gái thất tình nhưng có hai câu hát rằng xin anh đừng bao giờ yêu em một cách nghiêm túc, tình yêu chẳng qua chỉ là một trò chơi, cứ từng hừng là được. Đó là những lời ngây ngô hồn nhiên chỉ ngày trẻ mới có thể nói ra. Còn hiện nay bị Nhật Bản đa dạng hóa cho nên khó sáng tác được những kịch bản chẳng đầy thanh xuân mà thật nhiên về miêu tả sự mong manh và mà tối tăm của công nghệ. Việc làm lại trò chơi cũ, hoài niệm tác phẩm cũ, theo mình là phản ứng của người Nhật muốn tìm lại tinh thần hăng hái tích cực trước đây. Hiện nay dân số Việt Nam cũng còn trẻ, thể hiện sức sống thanh xuân và phương pháp giữ được sức sống này tất nhiên là duy trì tỷ lệ sinh con. Tiếp theo mình xin suy đoán phương pháp khả thi thực hiện hai nguyên tắc duy trì sức sống thường thấy trong lịch sử, tức là nguyên tắc tập trung chuyên môn hóa và nguyên tắc phân担gánh nặng.